Này con sẽ ở bò bò black chip. Have you any more? Bò bò cỏ cắt. Này con gần bò bò black chip gần liều. Bò bò black chip. Have you any more? Thăm à lại. Hế hế. Thăm à lại. Thăm à lại. Ồ, ê, ao à lại. Ồ ồ. Gần đi con. À lại. Đi con. Ồ, đi con, đi con. Bé ba à lại à lụ. Bé ba à lại. Máu. Mấy máu nè, máu computer. Mèo. Mèo hả? Mèo. Ừ. Này lọ, này mà, này พูด mà xí, mà. Mà. พูด ได้ bảo. พูด mà. Mà. Yeah, mà. Mà. Mà phu ơi. Này ร้อง เพลง cả lều, ร้อง เพลง ให้ แม่ ฟัง ก่อน แล้ว. Mà mà. Mà mà. Okay, bye bye. Bye แล้ว นะ ครับ. Hát lúc mà.